Xin chào các bạn. Tập hôm nay thì Miro đã mời một bạn rất là thú vị, có một cái profile rất là hay ho và đồng thời mang một cái business model rất là hay đến Việt Nam. Bạn Thùy Hoàng. Xin chào Thùy. Dạ chào anh, chào mọi người. Mình tên là Thùy Hoàng, mình là CEO co-pioneer của The Century. The Century là một công ty asset management, nhưng sau một năm vận hành thì bên mình có thêm một cái model về flexible office. Mình xin lỗi là mình nói tiếng Việt, nhiều khi cái từ ngữ về tiếng Việt của mình nó hơi chậm, cho nên mình sẽ chen một số cái chữ tiếng Anh, mong mấy bạn thông cảm nha. Ok. Thì có thể là trước khi mà chúng ta bắt đầu nói chuyện về Century và cái business model mới và những cái thứ mà rất là mới mẻ mang đến thị trường Việt Nam, thì Thùy cũng có chia sẻ về cái profile của Thùy ngày xưa ở Việt Nam, sau đó là chuyển sang bên Mỹ và có những cái bước đi rất là mới mẻ và có một cái câu chuyện để trở lại Việt Nam và tham gia vào một cái lĩnh vực ở đó rất là khó khăn vào những cái năm đó. Thế thì Thùy có thể chia sẻ ngắn gọn về cái profile hồi trước khi đi sang Mỹ và sau khi mà quyết định trở về lại Việt Nam là như thế nào? Em sinh ra và lớn lên ở Việt Nam cho đến lúc em học hết lớp 9 là khoảng tầm 14 tuổi thì em đã nói với ba mẹ là em muốn đi du học nước ngoài, bởi vì nếu mà em không đi liền bây giờ thì em sẽ trượt mất cái cơ hội mà để theo sát được những cạnh tranh được với các bạn nước ngoài á. Thì đến lúc 14 tuổi ba mẹ em cũng finally là đồng ý cho em đi. Thì em đi qua đó em học ở boarding school, ở trong trường, ăn trong trường, ngủ trong trường, hết tất cả mọi thứ luôn. Đến học hết năm đại học năm tư là khoảng 2017 thì đầu 2018 là về lại Việt Nam, vì một số lý do liên quan đến tình hình tại thời điểm đó họ thay đổi về mặt kinh tế và về cái opportunity, tức là cái cơ hội cho em có sự nghiệp ở bên Mỹ. Thì em mới quyết định là thôi, nếu mà đã làm lại từ đầu thì quay về Việt Nam và xem như là tìm những cái cơ hội riêng cho mình, và một phần nữa là giúp đỡ gia đình về những cái công việc tại gia đình hiện tại. Trước khi mà em tham gia vào một cái startup của riêng mình là The Century, thì những cái lý do gì mà em lại tham gia vào cái lĩnh vực đó khi hồi đó là tất cả các thị trường cũng đang gọi là đi xuống này, sẽ có một số cái vấn đề vĩ mô một chút, và những cái tình hình tại Việt Nam nó chưa được hoàn toàn là ủng hộ cái việc đó, thì tại sao lại Thùy dựa vào cái lý do gì mà lại start một cái business ở trong cái ngành đó? Thật ra cái lý do của em á là em phải giúp gia đình của em thôi. Bởi vì đến thời điểm đó thì thật sự là gia đình đang bị chững lại, tức là không có cái cơ hội phát triển hơn. Thì mục đích cuối cùng chỉ là làm sao để giúp gia đình mình có thể làm tốt hơn những gì họ đang có. Bởi vì ba mẹ và anh chị cũng đã làm trong nghề cũng hơn 10 năm, nhưng mà đến thời điểm đó thì không phát triển hơn được nữa, thì mình phải làm những cái gì mới để giúp gia đình phát triển và vượt qua cái kiểu cái lúc đó nó bị khựng lại như vậy. Đó, thì cái đó là cái lý do duy nhất của em, là cái động lực lớn nhất của em là để giúp gia đình em thôi. Còn đến bây giờ, đến thời điểm lại, mình cũng không nghĩ là mình làm được như vậy. Và tại thời điểm đó thì tất cả mọi người, nhờ có được sự ủng hộ của gia đình và mọi người xung quanh và anh chị, ba mẹ, mọi người đều ủng hộ và cố gắng là giúp đỡ cho em để làm tốt hết những cái mà em có thể làm được, thì nó mới được như ngày hôm nay. Nếu mà em nhìn lại cái thời gian mà mới về Việt Nam và bắt đầu tham gia vào giúp đỡ gia đình, thì những cái điều gì là những cái điều mà em cảm thấy là cái việc mà em đã học tập ở nước ngoài, làm việc ở nước ngoài đã mang lại cho gia đình vào cái thời điểm đấy? Em học ngành Business Economics. Thì về Economics thì nó liên quan rất nhiều thứ, và em đặc biệt là một người rất là thích những cái liên quan đến fact and figure, tức là những cái con số, những cái dẫn chứng, những cái research paper. Thì đó là một cái mà cái mà em đã làm ở bên Mỹ, tức là em nằm trong một cái đội research cho trường em, và để research gọi là monetary policy, tức là kiểu chiến lược tài chính cho Federal Reserve Bank của New York. Thì tụi em có làm những cái hoạt động rồi nghiên cứu thị trường này nọ, thì em rất là thích. Thì cái skill mà
em có thể giúp đỡ gia đình nhiều nhất, em nghĩ đó là analyze cái thị trường bằng những cái con số mà em thu thập được. Tức là ví dụ như khi em đi networking, em đi nói chuyện với các cái agency hoặc là các cái công ty làm liên quan đến ngành bất động sản, thì họ đưa cho em những cái con số mà họ có được, và dựa trên những con số đó em so sánh và em hỏi thêm. Tức là em hỏi cái người mua và người bán, cung và cầu của thị trường, để em xác minh được là cái dao động của cái con số nào làm đúng. Thì dựa trên đó em mới làm được những cái gọi là cash flow, tức là mình dự toán được những cái bài toán tài chính của cái dự án mình đầu tư vô, tức là đầu tư bao nhiêu, cuối cùng thì minimum mình phải làm được, mình phải bán được là bao nhiêu để được có lời hay break even trong một cái thời gian mà mình mong muốn. Thì đó là cái mà giúp cho gia đình em hiểu được là đến thời điểm đó thị trường nó là như vậy, và mình làm như vậy thì mình sẽ có được cái này, hoặc là nếu mình làm hơn thì mình sẽ làm tốt hơn. Thì như vậy thì anh em là một người rất là giỏi về tài chính, giỏi về kiểu con số và rất là thông minh, nhạy bén trong con số. Thì đến lúc đó em có ngồi xuống nói chuyện với anh em là em thấy là bây giờ em có khả năng làm được như vậy. Nếu mình đầu tư cái con số như đây thì trong 2 hoặc 3 năm đó mình sẽ break even. Và nếu mà em làm minimum như vậy thôi thì có thể là 5 năm hoặc 6 năm nhưng mình vẫn break even. Đó, thì em có dẫn chứng ra là tại thời điểm đó thị trường không có cung. Thị trường commercial real estate, tức là tòa nhà văn phòng hạng A ở trong quận nhất của mình là tại thời điểm đó là không. Tất cả các tòa nhà đều là 95 đến 99% lấp đầy. Cho nên các cái công ty họ muốn mở rộng hay họ mới về Việt Nam, họ không có chỗ để mà họ thuê. Thì cái đó là cái rất là simple economics theory thôi. Cung cầu giá thị trường, thì cung ít nhu cầu nhiều thì giá nó cao, đơn giản là vậy thôi. Thì tại thời điểm đó em dựa trên cái theory đó để em thuyết phục gia đình em là ok, thay vì mình đang mông lung ở một cái định hướng nào đó thì mình nên quyết định làm văn phòng. Và đó là cái mà gia đình em đã ủng hộ và làm được như ngày hôm nay. Thì có nghĩa là lúc đấy em đã mang các cái kiến thức, các cái kinh nghiệm về và nó bổ trợ cho những cái hoạt động của gia đình. Và sau đấy thì là The Sentry đã ra đời. Thế thì em có thể chia sẻ cái Sentry nó là asset management company và nó cũng có rất là nhiều các cái thứ khác. Thế thì em có thể nói rõ là Sentry là cái gì? Thì thật ra cái mà tại sao The Sentry ra đời á, nó cũng rất là đơn giản. Đơn giản là khi mà em bị một số cái vướng mắc liên quan đến quản lý cái tòa nhà trên các cái dựa trên những cái dịch vụ mà các cái công ty khác đưa lại cho em á, thì em cảm thấy là nó chưa thật sự là tốt nhất cho gia đình em. Thì em mới mời anh Greg từ bên Úc về, anh Greg Ohan, CEO của em, từ bên Úc về để giúp em gỡ những cái vướng mắc đó. Và sau đó thì ok, nếu mà ảnh làm việc khác thì không sao hết, ảnh chỉ là consultant, tư vấn thôi tại thời điểm hiện tại. Thì đến lúc mà về rồi thì tụi em làm việc với nhau một thời gian rất là dài, và tại thời điểm đó thì dịch nó cũng bùng nổ, cho nên là cũng không có gặp nhiều khách hàng, mà tối này là chỉ hai người nói chuyện với nhau rồi thì mới phát hiện ra là thật ra thị trường Việt Nam đang thiếu cái dịch vụ đó, cái dịch vụ mà để chăm sóc cái tòa nhà đứng trên khía cạnh là chủ đầu tư, tức là mình phải là người đại diện cho chủ đầu tư và không bị chi phối bởi bất cứ những cái đơn vị khác, thì không có. Và cái model này thật ra nó cũng không phải là một cái gì đó cao siêu, nó đang có rất là nhiều trên các cái đất nước tân tiến trên thế giới như là Mỹ, Úc hay là châu Âu. Cái lý do mà Việt Nam mình chưa có thì đơn giản cũng chỉ là cái thị trường bất động sản của Việt Nam mình phát triển sau những cái đất nước khác đó thôi. Cho nên mình chưa có nhìn được ra cái việc đó. Thì tụi em mới nói là ok, thôi nếu thị trường chưa làm thì mình pioneer, tức là mình làm. Đó lý do tại sao mình mới nói là mình là co-pioneer, tại vì mình làm những cái mới mà thị trường chưa có. Và đặc biệt là bởi vì mình đang có cái cơ hội, tức là mình có một cái foundation rất là vững để mà mình có thể làm những cái gì đó khác với thị trường, và mình có thể thuyết phục được mọi người là có thể là cái đó nó tốt hơn những cái hiện tại. Nhưng mình cũng không ép buộc mọi người là suy nghĩ cái đó có thật sự là tốt, bởi vì tụi em cũng có nói với nhau là mình làm dựa trên cái danh tính của mình và cái gọi là cái sức lực và những cái tâm huyết mình bỏ vô. Cho nên cái giá của mình thì
chắc chắn là nó sẽ mắc hơn những người khác. Cho nên nếu mà người nào hiểu được cùng một cái same level, cái core value của mình, hiểu được những cái mình làm thì mình làm. Còn cái dự án đó nó phù hợp với cái tư duy, cái suy nghĩ, những cái dịch vụ, những cái added value mà mình đem lại thì mình sẽ làm. Còn mình cũng không đi đại trà, cũng không đi 10 tòa nhà, 100 tòa nhà để mình thuyết phục người ta làm với mình hay gì hết. Mình chỉ làm ở những cái dự án mà mình thật sự là có tâm huyết và mình cảm thấy là mình có thể make a difference trong thị trường. Rồi sau đó thì cái đó là đợt dịch đầu tiên. Thì đợt dịch thứ hai thì mọi người cũng biết là WeWork là một trong những cái anchor tenant đầu tiên của tòa nhà Sonatus. Họ có một cái diện tích rất là lớn, khoảng 6.200 m². Thì đến cái lúc mà cái scandal của cái IPO thì trong đại dịch thì họ cũng quyết định là chấm dứt với bên em. Thì lúc đó anh Greg và em đều cố gắng thật sự là cố gắng rất nhiều để thuyết phục họ là bây giờ làm cách nào để cái này nó không có xảy ra. Nhưng mà sau 2-3 tháng thuyết phục thì kể cả đến lên vùng rồi lên HQ ở New York luôn thì họ vẫn quyết định, lý do là họ đang có một cái định hướng khác cho cái công ty của họ, và họ cắt rất là nhiều, khoảng gần như 50% những cái location ở châu Á. Cho nên là cái đó là cái mà mình phải chấp nhận. Thì mình mới chấp nhận cái sự thật đó và mình giải quyết một cách ổn thỏa để hai bên cùng happy, vui vẻ và không có cái gì gọi là xảy ra hết. Thì trong thời gian đó thì em và Greg cũng kiếm rất là nhiều operator để có thể nhận lại được cái mặt bằng đó và có thể là thanh toán một cái chi phí mà phù hợp với tòa nhà tại thời điểm đó. Chắc chắn là nó sẽ không bằng cái phần mà WeWork thanh toán rồi, nhưng mà mình phải chấp nhận bởi vì đó là cuộc chơi, mình đã chấp nhận mà. Thì đến thời điểm đó thì thật sự là cái diện tích đó nó quá lớn để cho tất cả những công ty, cả các công ty local và công ty international brand ở Việt Nam có thể chấp nhận. Tại vì dịch không ai muốn trả một cái chi phí quá lớn để cho một cái cơ hội mà người ta không biết là đi vào đâu. Chỉ có một công ty duy nhất ở bên Singapore là họ có thể chấp nhận, nhưng mà họ không thể bắt đầu cho đến khi họ có thể về Việt Nam để nhìn thấy cái mặt bằng. Cái hồi đó là năm bao nhiêu? Cái đó là năm 2020 đó anh. 2020. Đó, 2020, cuối năm 2020, đầu năm 2021 là cái lockdown, second lockdown. Thì trong 7 tháng đó thì em với Greg, trong 7 tháng lockdown đó thì em với Greg rất là struggle để mà tìm một cái operation mới. Thì đến lúc đó thì bên đại diện của BOD, tất cả mọi người của bên Sonatus đều nói là thôi, nếu vậy thì The Century làm luôn, tại vì đã quản lý tòa nhà rồi, thôi giờ làm luôn đi. Xong em với Greg lúc đó cũng hơi hoang mang, nói trời chết rồi, bây giờ công ty vừa mới ra rồi, các cái phần asset management mình cũng chưa có thật sự là, em vẫn chưa thật sự tự tin, bởi vì em là một người rất là perfectionist. Thì em tức là em biết là không bao giờ perfect được, nhưng mà em muốn làm hết sức có thể để tốt nhất. Nhưng mà đến thời điểm đó là vẫn chưa có hết sức có thể tốt nhất đến tại thời điểm đó đối với em nhìn nhận được. Mà giờ còn thêm một cái mới nữa, xong rồi chết rồi giờ sao. Nhưng mà hên quá là God forbid là tại vì có cái lockdown 7 tháng cho nên tất cả mọi thứ còn lại nó dừng lại. Nên tụi em chỉ tập trung vô là hai đứa chỉ biết là hơi lén lút lên mặt bằng, xong đi dạo rồi đi nhìn xem coi mình làm được cái này, mình làm được cái kia, ok mình phải viết cái quy trình này, mình phải làm những cái bước này, mình phải làm những cái hồ sơ như thế này để mình có được cái khách như thế này đó. Thì một số cái những cái operator khác họ cũng trao đổi với tụi em khá nhiều. Thì thật ra competitor nhưng mà mọi người vẫn là bạn bè với nhau. Thì lúc đó bên một số operator cũng trao đổi tụi em về cái mô hình, cái cách họ làm, thì họ cũng giúp đỡ tụi em khá là nhiều. Thì sau dịch thì vừa tháng 10 một cái là cuối tháng 9 là tụi em đã có sẵn tất cả mọi thứ prepare. Tại vì những cái thiết bị, những cái hệ thống IP, những cái internet đó, thì WeWork họ phải lấy ra hết. Tại vì cái đó là cái intellectual property của họ, nên tụi em phải làm lại hết luôn. Thì trước lúc đó là em đã bắt là team em phải ra được hết những cái logistics để làm sao mà trong vòng 1 tháng mình phải mở. Tức là em không cần biết là mọi người làm bằng cách nào, làm như thế nào. Trong vòng 1 tháng, tháng 10 mà mở một cái là tháng 11 là phải ra thị trường. Đó. Thì cuối cùng thì rất là may mắn là các bạn trong team em trẻ và rất là năng động và rất là xáo sắc, hào hứng, cho nên là mấy bạn làm được. Cho nên là trong vòng 1 tháng đó, thì tháng 10 đó là em với Greg là đi chốt khách hàng, là
có khách hàng vô là mình cứ làm mọi cách có thể để cho người ta vô, thì không có bất cứ một cái marketing gì hết. Và luckily là mở ra với khoảng 15-20% occupancy cho cái diện tích đó. Xong sau đó thì đa phần là word of mouth, thì đến thời điểm hiện tại là cũng 65-70% cái mặt bằng đó đã lấp đầy rồi, và rất là may mắn. Một phần cái may mắn đó nên là cái đối tượng khách hàng mà tụi em reach out tại thời điểm ban đầu, họ truyền miệng nhau, thì những cái đối tượng thì tình cờ là nó lại nhắm vô là tech và government funded entity. Đó thì họ mới truyền miệng nhau, thì một người vô là mấy người khác muốn vô theo, tại vì họ là partner hay là họ làm việc chung với nhau, hay là ví dụ như những người giống như là Australia hay là TIQ, the Trade and Investment of Queensland, rồi Western Government of Western Australia, thì những người đó đều là được fund by Australian government. Cho nên là họ đều muốn nằm ở một cái vị trí giống nhau cả. Rồi tất cả những cái business của họ bây giờ nếu mà về đây họ cũng muốn ở một cái vị trí giống nhau, nên nó tạo thành một cái gọi là hub cho những cái government funded entity, rồi Northcham, rồi bây giờ tụi em đã có Swedish Cham, cho nên nó thành một cái chamber of all the commerce. Và hopefully là trong tương lai gần là tụi em cũng sẽ có những cái đối tượng khách hàng như vậy, bởi vì họ rất là nice, và những cái service mà mình đem đến cho họ nó là một cái value added cho cái công ty của họ. Ví dụ như là những cái event space, những cái gọi là compromise mà ví dụ như họ có nhu cầu vì, ví dụ như ambassador của họ đến, tụi em làm những cái logistics để giúp cho ambassador đi lên từ ở dưới nhà lên, nó thật là dễ dàng, nó thật là smooth. Đó thì vì là mình là asset manager, mình quản lý hết từ security lên đến reception, lên đến cái flexible office, cho nên những cái đó nó thành một cái gọi là customer experience rất là wow cho mọi người và rất là khác. Thì cái đó là cái là niche của tụi em, cho nên vì như vậy cho nên là sắp tới đây tụi em mở ra thêm 3 cái location nữa, thì tụi em đã partner với landlord để mà fully occupy cái tòa nhà, tức là tụi em lấy hết nguyên một tòa nhà để làm flexible office, để tạo được cái gọi là welcome experience thật là chỉnh chu, và nó theo cái mà tụi em mong muốn là bước vào mọi người nghe gì, ngửi gì, nhìn thấy gì, experience ra sao, là tụi em muốn tạo một cái gọi là full 360 experience cho mọi người, để mọi người cảm thấy là một cái văn phòng làm việc thật là thoải mái, bởi vì công việc mình đã stress rồi thì mình không muốn là vào văn phòng bị stress nữa, đúng không? Đó. Rất là thú vị. Để làm được cái việc đó thì đa số tất cả những cái việc mà em đang gọi là fine tune, từ cái nhạc này, từ cái mùi này, rồi là từ các cái hình ảnh rồi decoration của trong cái văn phòng ấy, thì em cũng phải lấy cái inspiration từ đâu đó. Thì đâu là cái inspiration mà em hay sử dụng, hoặc là những cái chỗ nào mà là inspire em để em có thể mang những cái trải nghiệm này cho khách hàng? Thì em với Greg là có anh Greg đã làm trong thị trường bất động sản ở Việt Nam cũng rất là lâu rồi, nhưng mà những cái mà ở bên nước ngoài mới thì ảnh cũng đem về, tức là ảnh là có một cái gọi là Australian spin ở rất là nhiều thứ trong cái mà tụi em làm. Còn em thì đa số em sẽ là influence từ những cái market giống như là Mỹ, đặc biệt là New York, tại vì hồi xưa em ở New York cũng khá là lâu, cho nên em rất là thích những cái mô hình mới, những cái gì đó nó làm cho mọi thứ nó thật là thoải mái và cái experience nó thật là thoải mái, thì em rất là thích. Và đặc biệt là New York thì rất là big on giống như là greenery area, hay là giống như là cây xanh, những cái mảng xanh ở trong văn phòng, rồi những cái giống như là art. New York là thành phố của kiểu nghệ thuật, đúng không? Không, nghệ thuật là không chỉ riêng về tranh vẽ, mà với fashion, với kiểu âm nhạc, rồi những tất cả mọi thứ, cho nên nó có rất là nhiều thứ. Và em đặc biệt là được may mắn là sống ở một cái thành phố rất là nhộn nhịp và đầy đủ hết mọi thứ, cho nên em influence rất là nhiều. Và kể cả là khi mà em về Việt Nam, em vẫn listen to podcast hoặc là đọc những cái article mà liên quan đến
những cái doanh nghiệp ở bên Mỹ hoặc ở bên châu Âu để em có những cái inspiration mới cho em để làm cho cái customer experience nó thật sự là tốt hơn. Một cái nữa đó là cái công nghệ hóa của những cái dịch vụ mình làm. Thì đó lý do là lúc đầu tại vì em rất là thích IT, em rất là thích new technology, và em là nếu mà có cái gì mới là em all up on it, you know, đó. Cho nên là lúc mà anh Greg mới về thì anh Greg lại hơi old school một xíu, cái gì cũng in ra, cái gì cũng ấy. Xong em nói no, tại sao lại in, không có bảo vệ môi trường gì hết đó. Xong rồi những cái tech, những cái app này nọ kia, thì lúc đầu anh cũng không có hiểu là tại sao em muốn làm như vậy. Nhưng mà bây giờ đó, giống như là mình thấy trào lưu là công nghệ hóa, đặc biệt là sau pandemic, là nếu mà mình càng công nghệ hóa, mình càng streamline được những cái procedure của mình mà không phải bị quá nhiều cái offline activity á, thì nó làm cho cái gọi là efficiency nó tăng lên rất là nhiều. Đặc biệt là trong trao đổi giữa liên quan đến bất động sản thì nó có việc là giữa chủ đầu tư, tức là chủ nhà, công ty quản lý hoặc là công ty running operation, và khách hàng cuối cùng. Rồi còn ngoài ra là có các cái đơn vị thứ ba, giống như là bảo vệ, vệ sinh, rồi chăm sóc cây cảnh, những cái dịch vụ thứ ba nữa. Thì nếu mà mình càng streamline được những cái communication đó càng nhiều, càng transparency cho mọi người đều nhìn thấy được, để không có phải đi hỏi lại mình, thì cái mất cái thời gian là mình phải đi trả lời, giải thích, rồi viết email này nọ các kiểu. Thì nó sẽ làm cho cái công việc nó rất là efficient, và mọi người đều nhìn thấy được cái việc đó. Thì cái đó là một cái là The Sentry đang trong quá trình finalize cái app đó để mà launch lên thị trường, gọi là PropTech của bất động sản. Anh cũng được biết là ngoài cái việc mà em mang đến cái trải nghiệm rất là đặc biệt cho chủ đầu tư, cho partner của mình, cho khách hàng của mình, thì em cũng đồng thời cũng là một người rất là quan tâm đến nhân viên và các cái gọi là bạn bè xung quanh mình. Và em là một người rất là đặc biệt là quan tâm đến cái phần là môi trường này, rồi là ESG này. Thì em có thể chia sẻ thêm là tại sao em lại có những cái hành động, có những chính sách như vậy, và em đang triển khai như thế nào, và đang triển khai tốt hay không tốt, hay là được đón nhận bằng cách nào? Thật ra lúc đầu mà khi em mở công ty là em đều nghĩ đến nhân viên, bởi vì cái bản chất của công ty của em là con người là cái yếu tố quan trọng nhất. Nếu mà mình có công nghệ cao cách mấy mà mình không có những cái con người chăm sóc cho những khách hàng của mình và sử dụng cái công nghệ đó, thì cái công nghệ của mình nó cũng không là gì cả. Thì từ đầu là em đã có những cái ý thức về mặt mà nhân sự, để mà làm sao em giữ được người. Bởi vì người của em càng loyal với em thì công ty của em sẽ càng phát triển mạnh. Tại vì mỗi lần mà em thay người, em sẽ mất rất nhiều thời gian để training. Rồi cái đó là cái opportunity cost, tức là cái gọi là tiếng Việt là gì em cũng không biết nữa, nhưng mà chi phí cơ hội hả? Đúng rồi, yes. Chi phí cơ hội, opportunity cost của em nó cao hơn là em mất thời gian train lại cái người đó, trong khi nếu mà cái người cũ làm thì em sẽ làm được những cái việc khác đó. Thì từ đầu là em đã có cái ý tưởng về mặt con người rồi. Còn về bảo vệ môi trường thì từ lúc em về Việt Nam em đã có những cái ý thức đó. Và nhiều khi gia đình em thấy em kiểu làm nhiều cái nó ấy, nhưng mà em cảm thấy là nếu mà mình không làm, bắt đầu từ những cái nhỏ thì mình sẽ không làm được những cái lớn. Thì đó là những cái mà bây giờ em cũng mong muốn là transfer vô cái business của em. Cái ESG á, thật sự em cũng mới nghe từ đầu năm nay thôi, là nó bây giờ bắt đầu mới là nổi tiếng trên thị trường về mặt ESG, tức là environmental là về mặt môi trường, social impact là làm sao cho cộng đồng, và cái governance là cái mà làm sao cho công ty, cái cách mà mình vận hành hoặc quản lý công ty nó được hiệu quả nhất. Thì về mặt environment á, thì từ lúc bắt đầu Sonatus á, là em cũng có cố gắng tìm những cái đơn vị mà làm những cái chương trình mà gọi là recycle rác, tức là rác thải trong văn phòng thì khá là nhiều, mà nếu mà mọi người không phân tách rác đúng thì sẽ không recycle được. Nhưng mà đến tại thời điểm đó em không kiếm được luôn. Đó là bây giờ mọi người gom rác là cứ gom một đống vậy đó, không có chia ra, thì đến lúc đó em cũng rất là thất vọng và không biết làm sao làm được. Thì đến thời điểm hiện tại em mới biết được một đơn vị là họ đang có những cái chương trình là 100% rác thải nhựa họ sẽ recycle thành những cái bàn, ghế, sàn, những cái vật liệu mà làm cho xây dựng cho những dự án khác. Thì em đang hợp tác với họ để gọi là educate những cái người khách hàng của em. Đặc biệt là em sẽ bắt đầu từ nhỏ,
nhỏ, tức là bắt đầu từ cái flexible office để xem coi là cái cách mọi người làm như thế nào, rồi những cái khó khăn gì vướng phải. Thì khi mình launch cho cái building á, thì nó sẽ được thật sự là efficient hơn. Bởi vì thật ra đối với flexible office á, là khách hàng đang sử dụng nhà của mình thì mình có thể là thay đổi bằng những cái quy định của mình. Nhưng mà đối với khách bình thường á, cái đó là nhà của họ, mình không thể nào vô nhà người ta mình bắt người ta làm cái này làm cái kia. Thì nó cũng rất là kỳ. Mình phải từ từ, mình phải trao đổi, mình phải dạy, rồi mình phải nói với người ta là lý do tại sao mình làm như vậy. Bởi vì những cái thường các cái công ty họ làm á, là họ chỉ bây giờ anh phải làm như vậy, nhưng mà họ không có là tại sao tôi phải làm như vậy, đúng không? Thì khi mà mình educate người ta, tức là mình sẽ mất một thời gian rất là dài, em nghĩ là phải 6 đến 8 tháng để mà em fully educate người ta. Và khi mà người ta làm như vậy thì cái cuối cùng sản phẩm nó là cái gì, là một cái là người ta phải nhìn thấy được. Ví dụ như em nói cái chương trình này nếu mà em làm đi, thì em sẽ làm những cái competition nhỏ nhỏ cho những cái vertical community của em. Ví dụ như các công ty compete với nhau, xem coi là công ty nào recycle rác được nhiều nhất. Rồi ví dụ như cuối năm hay là sau một năm gì đó, em sẽ có những cái số liệu thống kê, rồi công ty nào được nhiều nhất thì mình sẽ làm những cái sản phẩm nhỏ nhỏ dựa trên cái rác của họ đã recycle. Ví dụ như cái coaster hay là cái thùng rác hay cái gì, cái thùng rác make từ rác, rất là tức là những cái đó nó là những cái rất là bé và cái chi phí nó không nhiều, nhưng mà nó encourage, nó gọi là kiểu truyền cảm hứng cho mọi người để hiểu là lý do vì sao nó làm như vậy. Bởi vì mọi người phải hiểu là cái rác văn phòng á, một ngày á là đổ rất là nhiều, cả 100 ký, cả mấy trăm ký lận, tức là mỗi ngày đều đổ rác hết. Nhưng mà những cái rác đó mọi người tưởng tượng là mình không làm đi đâu, mình chỉ đem đến một cái chỗ mình burn nó thôi. Thì cái rác đó thứ nhất là burn là rất là độc hại, cái khí nó ra môi trường, thì những cái người mà sống xung quanh những cái chỗ đó nó cũng sẽ rất là độc hại đó. Thì về mặt environmental thì em muốn thay đổi từ từ. Thì những cái dự án mới của em là em sẽ sử dụng những cái sản phẩm từ rác thải luôn. Sẽ có một số cái sản phẩm gọi là detail để recognize đó là The Century brand. Nó sẽ sử dụng từ rác thải. Và em muốn cho mọi người nhìn thấy là đây, sản phẩm, thành phẩm nó là đây, nó rất là đẹp và nó rất là flexible, là mình có thể sử dụng cho những cái mà chỉ từ việc là mình tái chế cái rác thải mình sử dụng. Còn về mặt social thì em đang muốn cộng đồng thì em đang muốn sponsor những cái chương trình về mặt entrepreneurship, young education. Bởi vì em có nói với anh là em làm một cái thesis khi mà em graduate, thì một trong những cái key mà để cho nền kinh tế của Việt Nam mình phát triển mạnh là young education. Nếu mà các bạn có được những cái knowledge không những liên quan đến những cái về skill học ở trong trường, mà là social skill, những cái cách các bạn cư xử, cách bạn nói chuyện, thì nó sẽ giúp ích cho đất nước mình rất là nhiều trong tương lai. Thì em cũng muốn là góp một phần nào đó cho cái tương lai đó. Bởi vì em cảm thấy là em khá là may mắn để có được những cái gì mà em đang có đến ngày hôm nay ở một cái độ tuổi khá là trẻ. Thì em cũng nên là give back to community, và đặc biệt là women leadership. Bởi vì Việt Nam mình nó thật sự nằm trong top những cái đất nước mà có women leadership, nhưng mà bản chất đều là gọi là mid-tier manager, và không ai tức là không phải không ai mà là rất là ít để mà lên được cái leadership. Thì em nghĩ là để inspire mấy bạn làm những cái việc đó, thì để cho mấy bạn nữ rồi cả các bạn trẻ, rồi lý do vì sao các bạn nên promote những cái bạn nữ giỏi. Đó, thì em cũng muốn về mặt social là em focus vô hai cái là women empowerment và young education. Còn về mặt government thì trong công ty em sẽ muốn thay đổi một số những cái chính sách liên quan đến những bạn thâm niên. Bởi vì các bạn nhân viên trong công ty em thì đa phần là khá là trẻ. Thì em muốn là khi mấy bạn có gia đình hay là mấy bạn có con thì mấy bạn sẽ có những cái chính sách hỗ trợ thật là tốt, thật là không có lo lắng gì hết. Ví dụ như là em biết là về mặt luật pháp thì cũng có cho là nữ khi mà sau khi sanh con thì có 6 tháng để nghỉ, nhưng mà nam thì hình như chỉ có 1 tuần hay 2 tuần gì thôi. Thì em cảm thấy cũng
khá là kỳ, tại vì đâu phải ai cũng có ông bà rồi này nọ kia để chăm sóc cho con của mình đâu. Nhưng mà ví dụ như người phụ nữ mới sanh xong họ ở nhà một mình họ chăm con thì cũng có một số cái trở ngại nhất định. Ví dụ như sau khi sanh cũng còn những đau ốm gì đó, yếu thì cũng cần người đàn ông để phụ. Nhưng mà tại sao người đàn ông chỉ được 2 tuần để nghỉ, trong khi là người phụ nữ được 6 tháng, thì cái đó nó cũng không có fair lắm về mặt gọi là ví dụ như diversification hay là đó. Thì em cảm thấy là những cái đó thì em có thể làm được cho nhân viên em. Tức là nếu mà em có những cái chính sách như vậy và khi mà em launch cái chính sách đó thì mấy bạn có thể an tâm hơn là trong cái thời gian 6 tháng mà vợ mấy bạn sau khi sanh vậy đó thì mấy bạn có thể là nghỉ nhưng mà vẫn không có lo lắng là có bị trừ lương hay không hay là như thế nào đó. Thì những cái đó nó không có cost em cái gì hết, nhưng mà thật ra nó gọi là reassurance cho nhân viên em đi làm thật là tốt nhất. Và đặc biệt là sau pandemic thì mọi người có thể thấy là mình vẫn làm việc ở nhà một cách hiệu quả. Thì nếu mà cái quality mà công việc các bạn có thể làm được, và trong cái quality đó mấy bạn có thể chăm sóc gia đình mấy bạn để cho kiểu peace of mind để mấy bạn tập trung vào công việc, thì tại sao mình không làm những cái như vậy. Đó, thì có những cái là liên quan về mặt con người, thì đặc biệt là nhân viên của em là em đã suy nghĩ tới. Và thật ra là HR của em đang soạn ra những cái chương trình như vậy rồi, về mặt bảo hiểm sức khỏe rồi này nọ kia. Thì em cũng muốn là có một cái gọi là chương trình, ví dụ như anh làm việc được hơn 2 năm, hơn 3 năm anh sẽ được nhận cái gì, rồi anh sẽ được như thế nào. Để như vậy thì mình sẽ vừa tạo động lực cho mấy bạn cố gắng đạt được cái mức độ đó, và vừa làm cho mấy bạn cảm thấy là công ty có những cái ưu đãi mà để cho những cái xung quanh mọi người không có lo lắng nữa, mà mọi người tập trung vào công việc một cách gọi là happy nhất và stress free nhất, để cái hiệu quả công việc mình nó thật là tốt. Yeah. Rất là thú vị, một cái tư duy rất là hiện đại. Và những cái này là thực ra là đối với cả bên nước ngoài thì nó không phải là quá xa lạ khi mà có những cái thời gian bonding của bố với con. Tuy nhiên ở Việt Nam thì đúng là những cái chính sách này thì đang chưa có. Đúng là Sentry thì em đã bước vào một cái sân chơi khá là mới mẻ, khá là cạnh tranh, đồng thời cũng là rất là nó là pioneer và gọi là rất là modern cho cái thị trường hồi đó. Tất nhiên là hiểu rằng là em đã apply rất là nhiều các cái công nghệ khác nhau để là đơn giản hóa và cái tối ưu hóa cái quy trình và dành cho đối tác của mình, dành cho khách hàng của mình và dành cho các cái nhân viên trong văn phòng. Đồng thời em sẽ đưa ra những cái chính sách rất là thú vị hay ho. Thế thì bây giờ nếu mà chúng ta nói về cái tương lai của Sentry thì em hình dung cái tương lai của Sentry trong có thể là 3 năm, 5 năm tới nó sẽ như thế nào? Và cái mong muốn của em, những cái điều mà em bắt buộc hoặc em mong muốn phải làm là những cái điều gì? Thì trong vòng 3 đến 5 năm tới em cũng sẽ dựa vô những cái mô hình ESG để mà em đạt được những cái KPI mà bản thân em mong muốn sẽ đạt được cho The Sentry. Đó là chương trình Recycling Program sẽ hoàn thành được 100% cho tất cả những dự án đến thời điểm đó mà bên em làm được. Thì hiện tại là pipeline là đã 7 dự án rồi. Nếu mà năm sau hay năm tới có thêm thì em vẫn muốn là làm tiếp tục những cái đó, hoặc là điều chỉnh những cái đó để mà thật sự là cái waste trong văn phòng giảm thiểu tốt nhất, là một phần để góp phần cho cái môi trường và cái cộng đồng ở Việt Nam thật là xanh, thật là đẹp hơn. Cái thứ hai là về mặt social là em muốn được nằm trên, và em muốn được volunteer cái thời gian của em để nằm trên một số cái board để giúp cho các bạn trẻ, giúp cho các bạn nữ, để có thể là có những cái advice. Và advice thì có cái đúng, có cái sai và có cái mấy bạn chọn lọc, nhưng mà ít nhất là dựa trên những cái kinh nghiệm, những cái bài học mà em đã trải qua, hay là những cái kinh nghiệm sống, những cái mà em đã va chạm trong cuộc sống, thì mấy bạn có thể dựa vào đó và mấy bạn có thể look up, gọi là để cho em có thể giúp đỡ mấy bạn trong những cái công việc mà mấy bạn đang làm. Thì em cũng đang muốn là làm trong những cái board để có thể tạo được cái gọi là social impact. Và
không cần phải nhiều, có thể là một năm em có thể inspire được 1 hoặc 2 người, hoặc là giúp cho 1 hoặc 2 người, em vẫn có thể happy với cái việc đó, nhưng mà ít nhất là em làm được cái đó. Thì về mặt governance thì giống như em nói đó, 3 đến 5 năm em muốn có những cái chính sách đã finalize và public cho nhân viên của em về mặt công việc, về mặt môi trường làm việc, về mặt những cái cuộc sống, ví dụ như về mặt sức khỏe, về mặt gia đình, họ sẽ giảm thiểu được ít nhất là 60, 70, 80% những cái yếu tố gọi là emergency mà họ không thể lường trước được. Thì nếu mà mình giảm thiểu được cái đó thì em nghĩ là cái productivity, tức là cái efficiency trong công việc của họ sẽ tăng cao rất là nhiều. Trong tương lai sắp tới nữa thì em với Greg muốn là sẽ có 2 cái brand. Thì cái brand Connect ở Sonatus hiện tại là premium brand. Thì cái brand đó là nếu mà có những cái chủ đầu tư, và hiện giờ bên em cũng đang làm việc với một số chủ đầu tư để đặt cái flexible office bên trong cái tòa nhà của họ, thì bên em sẽ sử dụng cái brand đó. Còn The Century sẽ là mid tier, tức là giá cả nó sẽ hợp lý hơn, nó sẽ affordable hơn. Thì đặc biệt là startup ở Việt Nam thì cũng là mới, kể cả Series A, Series B, mấy công ty thì cái budget mà thuê văn phòng của họ cũng không có nhiều. Cho nên cái giá hiện tại của tụi em là cũng khá premium so với những công ty đó. Thì đó là lý do tại sao bên em làm những cái gọi là mid-tier market. Nhưng mà về mặt dịch vụ thì tất cả dịch vụ ở những cái location của The Century đều offer là gần như là giống nhau 100%. Ví dụ như là những cái support liên quan đến flexible office hour, ví dụ như phòng họp nè, rồi event space nè, thì tất cả những cái location mới của em đều có những cái amenity đó, từ nhỏ đến lớn đều có, để mà có thể flexible cho công ty của họ. Và mình có thể gọi là double dip ở nhiều dự án. Ví dụ như họ làm cái gì đó lớn hơn thì cái chỗ đó nó bé quá, nhưng mà mình có thể offer những cái chỗ lớn hơn để họ làm. Thì đó là cái định hướng trong vòng 5 năm tới, là sẽ có 2 cái model, một cái premium và một cái gọi là mid-tier market và stand-alone building của The Century. Có thể là có một cái câu hỏi vừa mới pop up lên nữa là vì cái chính sách, vì cách tư duy với cả cách cái business model của em nó khá là mới mẻ, và anh nghĩ rằng là cái thị trường có thể là các cái chủ đầu tư đôi khi nó chưa phải là match về mặt tư duy với nhau ấy, thì em có những cái yếu tố gì để em có thể là chọn lọc, hoặc là những cái đối tác của em phải đạt được những cái tiêu chuẩn như thế nào để em có thể cùng làm việc và cùng hợp tác lâu dài? Dạ. Thì về mặt bất động sản đúng không, thì sẽ có 2 yếu tố mà bên em và anh Greg đầu tiên là sẽ nhìn tới. Cái yếu tố thứ nhất là cái bất động sản mà người ta đang có, là cái rõ ràng là cái đầu tiên. Bởi vì mình đi thuê cái nhà đó thì mình phải cảm thấy là cái tòa nhà đó mình làm được, mình phải làm tốt hết nhất có thể của mình thì mình mới mở lời để mình hỏi chủ đầu tư để làm. Thì đối với những cái tòa nhà mà tụi em chọn, nó sẽ đều có những cái criteria mà tụi em nhắm tới để làm định dạng được cái thương hiệu là The Century. Thì nếu mà cái yếu tố đầu tiên đó pass thì bên em sẽ nhìn đến cái yếu tố thứ hai, đó là chủ đầu tư có đồng điệu với cái cách mà tụi em làm hay không, có hiểu được là lý do vì sao tụi em hơi generous một chút, nhưng mà nó có lý do hết. Tức là tụi em generous để mà tụi em giữ khách lâu dài, hay là tụi em generous vì một số cái gọi là giống như ở Việt Nam nôm na là thả con tép bắt con tôm vậy đó. Thì giống như tụi em generous một cái này, generous cái khác, để tụi em có những cái goal khác trong tương lai hơn. Thì nếu mà chủ đầu tư hiểu được những cái tụi em làm thì chủ đầu tư sẽ thật sự là hứng thú. Và khi mà tụi em giải thích và họ hiểu được thì tụi em mới tiến tới những cái bước tiếp theo. Và cái bước cuối cùng là chủ đầu tư phải thật sự là có một cái gọi là clear và straight communication. Tức là làm một cái dự án nào có thể là tụi em phải trao đổi hàng tháng, hàng quý, hàng tuần. Ví dụ những dự án mới bắt đầu thì có thể là hàng tuần, hàng tháng là tụi em phải trao đổi với nhau. Thì nếu mà chủ đầu tư mà kiểu đưa cho tụi em cái tòa nhà xong ok, I'm good, là tụi em không làm được. Tại vì nó sẽ có những cái liên quan đến bảo trì, bảo dưỡng cái tòa nhà định kỳ hàng năm, hàng quý, hàng tháng, để
cùng một cái đồng điệu và cái trao đổi với nhau. Có thể là chủ đầu tư đi chơi 2-3 tháng cũng được, không sao, nhưng mà ví dụ như ít nhất là một quý một lần ngồi với tụi em để tụi em nói những cái mà có những cái vấn đề gì, nếu mà có vấn đề thì có vấn đề gì và phải giải quyết như thế nào, và sẽ cùng ngồi lại để giải quyết, chứ không phải là ok đưa cho tụi em xong là xong. Thì cái đó nó cũng rất là khó để cho tụi em, bởi vì có những cái nó sẽ liên quan đến khách hàng của chủ đầu tư nữa đó. Ví dụ như những cái tòa nhà tụi em quản lý thì nó sẽ có khách hàng của chủ đầu tư, thì nếu mà khách hàng là họ chỉ dựa vô công ty quản lý và asset manager để communicate lại với lại để trao đổi lại với chủ đầu tư, thì nếu mà chủ đầu tư không có dành cái thời gian để mà có những cái trao đổi đó cho tụi em thì cũng rất là khó để mà tụi em có thể có được những cái dịch vụ thật là tốt nhất. Trước khi mà chúng ta kết thúc thì em là một người rất là trẻ tuổi và cũng có rất là nhiều kinh nghiệm và rất là đa dạng, và mang những cái trải nghiệm từ Mỹ về Việt Nam và cũng có va chạm rất là nhiều. Thì em có thể là có những cái suggestion gì, cái recommendation gì cho các bạn đang ngồi nghe podcast của em, thì em có thể chia sẻ ngắn gọn. Thật ra có những cái mình thích nhưng mình không nên làm, tại vì thích nó chưa phải là đầy đủ các yếu tố. Mọi người nói là ok follow your dream, nhưng mà nhiều khi á, là mình phải hiểu được là cái dream đó nó có thật sự đem lại cái hạnh phúc lâu dài cho mình hay không. Giống như người ta cũng nói là nghề chọn mình chứ mình không có chọn nghề. Thì hồi trước lúc em mới về em cũng muốn làm những cái nó rất là artistic, nó rất là kiểu đau á. Cái xong rồi cuối cùng cũng quay lại làm giống như gia đình thôi. Thì nếu mà gia đình mình đã có những cái foundation gì rồi á, thì mình nên take những cái advantage đó, để đến khi mà mình vững vàng rồi thì mình mới có thể branch out ra những cái mình thích. Giống như bây giờ nếu mà em đã vững vàng rồi thì em mới muốn là support những cái artist, làm những cái artist marketplace, hay là làm những cái dịch vụ nó liên quan đến art. Thì cái đó là em nghĩ là cái mà thực tế nhất. Có lẽ mà mấy bạn nên phải cân nhắc xem coi là mình, khi mà mình không phải là mình nhìn thấy một cái người khác làm cái đó mình cũng muốn làm cái đó, mình phải thật sự biết coi là cái ability, tức là cái kiến thức, cái kỹ năng, cái khả năng mình fund được cái dự án đó, và cái success nó sẽ là như thế nào. Chắc chắn là success nó sẽ mình không có định hướng được, mình đâu có ngồi tính được cái success rate đâu. Nhưng mà mình phải làm sao đó để mình ít nhất là an toàn đó. Thì trong cái dòng an toàn đó thì em nghĩ là mấy bạn có thể làm được, cả mấy bạn trẻ bây giờ, bởi vì thật ra đất nước mình đang rất là nhiều cơ hội, và đang trong quá trình chuyển đổi, và thật ra nước Việt Nam của mình đang được các đất nước quốc tế nhắc đến rất là nhiều về mặt startup, về mặt culture. Việt Nam đang rất có lợi thế trong thị trường Đông Nam Á, cho nên các bạn nên cố gắng đừng có lười biếng, cứ làm những cái gì mình có thể làm được để mà mình có những cái success sau này. Rất cảm ơn Thùy đã có những cái câu chuyện chia sẻ và mang những cái kiến thức rất là hay ho cho cả anh đã học được rất là nhiều trong ngày hôm nay, và đặc biệt là chia sẻ với các bạn và có những suggestion rất là thiết thực và thực tế. Cảm ơn Thùy. Ok, em cảm ơn anh. Với hệ sinh thái chăm sóc sức khỏe toàn diện, GeoHealth tích hợp công nghệ tối ưu hóa trải nghiệm thăm khám từ trực tuyến đến trực tiếp, giúp khách hàng dễ dàng tiếp cận dịch vụ chất lượng với chi phí hợp lý. Phòng khám thông minh GeoHealth sở hữu đầy đủ năng lực của một phòng khám đa khoa với đội ngũ bác sĩ giỏi và trang thiết bị hiện đại, mang đến trải nghiệm chăm sóc sức khỏe ưu việt. GeoHealth đang tiến gần với mục tiêu mở rộng hệ thống phòng khám toàn quốc với số vốn đầu tư lên đến 20 triệu đô từ vòng gọi vốn Series B.